Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Kênh của mình chuyên về đào tạo, chia sẻ các kiến thức về chất lượng, hệ thống quản lý và đặc biệt là ISO 9001. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ bàn về 7 thứ sẽ làm ảnh hưởng đến tiến độ này, thời gian khi bạn triển khai áp dụng ISO 9001 ở trong công ty và tổ chức của bạn. 7 yếu tố này sẽ làm chậm đi quá trình triển khai ISO nếu như bạn không nắm rõ và không đưa ra được những biện pháp phù hợp. Đó là 7 thứ gì? Hãy bắt đầu video ngày hôm nay nha. What we do here is go back. Chúng ta sẽ áp dụng vào trường hợp một công ty đang hoạt động được khoảng 2 đến 3 năm rồi nhưng chưa áp dụng ISO 9001 bao giờ. Và vị tổng giám đốc yêu cầu cho giám đốc phía chất lượng xúc tiến triển khai áp dụng ISO 9001 vào hệ thống quản lý chất lượng của công ty này. Vậy trước khi triển khai, giám đốc chất lượng sẽ phải chú ý đến 7 yếu tố quan trọng gì để giải quyết và đưa ra đối sách phù hợp nếu không muốn làm chậm tiến độ triển khai ISO 9001. Yếu tố đầu tiên, hệ thống chất lượng của công ty hiện có là như thế nào? Đừng vội vàng đi tìm hiểu ISO muốn gì, hãy xem bạn đang có gì đã. Liệu công ty của bạn đang hoạt động theo một hệ thống nào hay chưa? Hoặc là chỉ tự phát theo kiểu các phòng ban, cơ cấu kiểu cũ? Hãy vẽ và trình bày lại toàn bộ cách làm việc này, vận hành của hệ thống quản lý chất lượng của bạn hiện có. Đương nhiên công việc này sẽ cần sự hỗ trợ từ các phòng ban liên quan rồi. Một mình bạn vẽ ra hoặc xác định từ đầu đến cuối thì sẽ rất tốn thời gian và công sức. Thông thường, một nhà máy hoạt động 2 đến 3 năm rồi thì sẽ vận hành theo một hệ thống ở mức độ nào đó. Và điều quan trọng bạn phải định hình nó cụ thể là như thế nào. Nếu hệ thống đó đang vận hành tốt thì việc áp dụng ISO 9001 thì rất dễ dàng thôi. Còn nếu hệ thống đó mà hoạt động phức tạp này, chồng chéo lẫn nhau này, các phòng ban tương tác không hiệu quả này, thủ tục hồ sơ khá là quan liêu, hình thức, thế thì việc triển khai ISO 9001 vào công ty sẽ khá là vất vả. Như thế thì bạn phải lập kế hoạch và cần thêm nguồn lực, nhân lực hơn rất nhiều. Sau khi bạn xác định được hệ thống chất lượng hiện tại của công ty là như thế nào này, bạn sẽ phải tìm hiểu yêu cầu của ISO 9001 cho tổ chức để thiết lập nên hệ thống QMS là như thế nào. Về các yêu cầu của ISO 9001 thì bạn có thể dễ dàng xác định thông qua các tài liệu hướng dẫn hoặc các khóa đào tạo. Ngoài ra, nếu các bạn xem các video trước đây của mình các playlist về các điều khoản ISO 9001 thì cũng có thể dễ dàng hình dung ra được, nắm bắt được các yêu cầu của ISO 9001 dành cho tổ chức. Khi có được thực trạng hệ thống chất lượng này và yêu cầu của ISO 9001 này, sau đó bạn hãy sử dụng Gap Analysis, tạm dịch là phân tích gap đi. Gap trong tiếng Việt có nghĩa là khe hở, khoảng cách. Dụng ý của phân tích gap này nhằm xác định khoảng cách, mức độ chênh lệch của hệ thống chất lượng của bạn hiện có so với yêu cầu của ISO 9001 là bao nhiêu. Điều khoản và yêu cầu nào đã thỏa mãn hoặc là gần thỏa mãn rồi, điều khoản nào thì chưa, hoặc là có một khoảng cách rất lớn để đáp ứng thì phải xác định hành động cụ thể. Nếu các bạn muốn tìm hiểu kỹ hơn về Gap Analysis thì mình có thể làm một video khác cho các bạn để tham khảo thêm. Các bạn càng xác định chi tiết hệ thống hiện tại đang có là như thế nào thì sẽ càng tiết kiệm thời gian để triển khai ISO 9001 vào trong tổ chức của bạn. Kiểu như có câu biết mình biết ta, trăm trận trăm thắng. Yếu tố thứ hai ảnh hưởng tới thời gian triển khai ISO 9001 là độ phức tạp của phạm vi hệ thống quản lý chất lượng. Phạm vi hệ thống quản lý chất lượng càng phức tạp thì thời gian bạn phải bỏ ra để triển khai ISO 9001 lại càng nhiều. Tiêu chuẩn ISO 9001 là một bộ tiêu chuẩn được thiết kế cho mọi loại tổ chức, cấp độ khác nhau. Cho nên nó sẽ phù hợp với cả tổ chức rất lớn có số lượng hàng trăm hàng nghìn người, hoặc kể cả những tổ chức nhỏ vỏn vẹn có 1-2 người thôi thì cũng có thể triển khai được ISO 9001. Nhưng đương nhiên sẽ có các phần các yêu cầu ISO 9001 có khả năng không áp dụng triển khai tại công ty và tổ chức của bạn. Nếu không nằm rõ ngay từ đầu phạm vi áp dụng của bạn thì bạn sẽ tốn thời gian vì bạn áp dụng hết tất cả các yêu cầu của ISO, kể cả những điều khoản không cần thiết. Bạn có thể tham khảo video về các sai lầm khi triển khai ISO 9001 của mình. Trong video đó mình nói lên một vài điều khoản mà các tổ chức có thể bỏ qua được.
Nên sau khi bạn xác định được phạm vi các điều khoản mà áp dụng cho công ty mình ấy, thì hãy bỏ qua những điều khoản nào mà có thể bỏ qua được, đỡ mất công mất sức chuẩn bị tài liệu này, hồ sơ giấy tờ, đào tạo mọi người này. Lưu ý phạm vi này sẽ tương ứng với điều khoản 4.3 trong tiêu chuẩn ISO 9001 nhé. Video này thì tuần trước mình đã ra rồi, các bạn có thể tham khảo thêm. Yếu tố thứ ba, số lượng cơ sở địa điểm của tổ chức sẽ ảnh hưởng đến thời gian triển khai và tiến độ của ISO 9001. Tổ chức mà có nhiều vị trí cơ sở cần thiết để triển khai ISO 9001 ấy, thì sẽ tốn thời gian hơn nhiều so với các công ty tổ chức có một khu, một cơ sở cố định. Tùy vào loại hình ngành nghề này, điều kiện của công ty mà sẽ phát sinh ra các khu vực địa điểm khác nhau. Cho nên khi áp dụng ISO 9001 ấy, các tổ chức chứng nhận CB luôn hỏi về địa điểm, cơ sở, nhà xưởng của bạn để áp dụng trước khi đăng ký. Thông thường ấy, sẽ có nhiều công ty có nhà xưởng ở một khu vực, còn văn phòng đại diện, cơ quan đầu não lại ở một khu vực dễ dàng kinh doanh làm ăn hơn, như là ở trên các thành phố lớn, ví dụ như Hà Nội này, thành phố Hồ Chí Minh này. Thế nên ấy, các CB sẽ hay hỏi này, anh chị có muốn triển khai áp dụng ISO 9001 ở nhà xưởng hay là cả văn phòng? Có trường hợp ấy, các nhà xưởng lại ở những địa điểm khác nhau trong cùng một khu công nghiệp. Kho nguyên vật liệu ở một chỗ này, xưởng sản xuất ở một chỗ này, kho thành phẩm lại ở một chỗ khác. Như thế sẽ lại càng làm tăng thời gian vận hành và triển khai ISO 9001. Đơn giản là việc đánh giá thì cũng đã mất rất là nhiều thời gian khi di chuyển, sắp xếp từ địa điểm này sang địa điểm khác rồi. Làm thế nào để tiết kiệm thời gian với cái yếu tố này? Cách tốt nhất là bạn xem kỹ phần scope của QNS mà bạn muốn áp dụng cho ISO 9001. Phạm vi là nhà xưởng hay là văn phòng đại diện. Nếu bạn bỏ đi được văn phòng đại diện trong cái phạm vi thì cũng đã là tiết kiệm được khá nhiều thời gian rồi đấy. Nhà máy có thể nhiều địa điểm nhỏ khác như là các kho này, kho kia, các vị trí khác nhau. Nếu bỏ được các kho mà không cần thiết đi thì bạn cũng có thể tiết kiệm được thời gian khi triển khai ISO 9001. Nhưng nhớ là phải xem xét kỹ nhé. Bởi vì nếu bạn loại bỏ theo kiểu vật lý tức là cảm thấy cái gì xa xa này, cảm thấy cái gì bỏ được thì bỏ thì không được. Nó phụ thuộc vào việc hệ thống quản lý chất lượng của bạn vận hành ra sao. Ví dụ hệ thống vận hành bao gồm các quá trình như là bán hàng này, thiết kế này, mua hàng, sản xuất, giao hàng này. Thằng bán hàng ở cơ sở văn phòng trong nội thành Hoàn Kiếm, Hà Nội. Thằng thiết kế mua hàng, sản xuất, giao hàng lại ở dưới xưởng sản xuất ở khu vực Thường Tín, Hà Nội. Thì bạn không thể bỏ cái thằng văn phòng ở trên Hoàn Kiếm đi được. Vì đó là một quá trình quan trọng của hệ thống quản lý chất lượng của bạn. Thế nên là không thể bỏ được theo kiểu nghĩ là nó xa là bỏ. Không phải, phải dựa vào cái hệ thống quản lý chất lượng của bạn vận hành ra sao. Còn nếu mà trong trường hợp khác, trong cùng một khu công nghiệp, chẳng hạn bạn sản xuất xe đạp đi, nhà xưởng của bạn chuyên lắp ráp thành phẩm, còn lại bánh xe này, bàn đạp, bánh xe bạn nhập từ các công ty ABC cũng cùng trong khu công nghiệp. Bạn chỉ là người lắp ráp cái thành phẩm cuối cùng, tạo ra một chiếc xe đạp hoàn chỉnh thôi. Vậy thì hệ thống của bạn ấy khi chứng nhận ISO 9001 thì chỉ là trong phạm vi bạn lắp ráp thôi nhé, chứ không phải là cả công ty ABC kia. Nói tóm lại là muốn giảm thời gian triển khai ISO 9001 thì phải làm gọn này, làm chuẩn cái phạm vi, cắt bớt các cái gì thừa. Nhưng khi cắt bớt ấy thì phải xem nó có ảnh hưởng đến tính toàn vẹn của hệ thống quản lý chất lượng hay không. Nếu ảnh hưởng thì giữ lại, còn không ảnh hưởng thì cắt bớt đi. Yếu tố thứ tư sẽ ảnh hưởng tới thời gian áp dụng ISO 9001, đó là nguồn lực nội bộ. Điều này rất quan trọng, có thực mới vực được đạo. Ý là làm gì thì cũng phải có nguồn lực hỗ trợ thì mới làm được. Bạn sẽ cần nhân sự để làm ISO này, nhân sự để đào tạo này, chuẩn bị tài liệu này, hồ sơ hệ thống này, cơ sở vật chất để thiết lập hệ thống này, nguồn kinh phí để triển khai dự án ISO 9001 này. Bạn có thể tham khảo điều khoản 7 phần hỗ trợ trong ISO 9001 thì có thể rõ hơn. Bạn phải vẽ ra được một kế hoạch chi tiết này, tiến độ, lộ trình khi áp dụng ISO 9001. Sau đó trình bày với lãnh đạo cấp cao nhất là bạn cần những thứ này, ít nhất là phải có đủ chúng thì bạn mới triển khai được. Nếu bạn chưa biết tạo ra một kế hoạch như thế nào thì hãy tham khảo các video trước đây của mình. Ngoài ra, nguồn lực nội bộ ở đây thì cũng là thời gian cán bộ nhân viên của bạn dành cho ISO 9001 là bao nhiêu.
càng có nhiều người chú trọng này, được đào tạo và có nhận thức tốt về ISO 9001 thì việc áp dụng ISO 9001 lại càng dễ dàng hơn. Yếu tố thứ 5, các công cụ hỗ trợ. Không ai có thể phủ nhận được rằng các công cụ hỗ trợ giúp ích và làm đẩy mạnh việc triển khai ISO 9001 vào tổ chức. Kiểu như bạn đi ra chợ mua đồ, ngày trước không có điều kiện thì đi bộ hoặc là đi xe đạp phải mất 1 tiếng. Sau đó dư giả hơn, khá hơn thì đi xe máy mất khoảng nửa tiếng. Còn bây giờ bật ứng dụng lên thì người ta mang đến tận nhà của bạn chỉ trong vòng 15 phút thôi. Tương tự như vậy, việc triển khai ISO 9001 ở trong công ty cũng cần có nhiều công cụ hỗ trợ. Nếu bạn có càng nhiều công cụ hỗ trợ thì sẽ càng đỡ tốn thời gian hơn. Ví dụ ở điều khoản 7.5, thông tin được lập thành văn bản, nó sẽ yêu cầu tổ chức phải đảm bảo sẵn có này, thích hợp cho việc sử dụng bất cứ khi nào, bất cứ đâu khi cần thiết. Điều này yêu cầu tổ chức phải đảm bảo duy trì tài liệu và quy trình sẵn có, lúc nào cũng có và cần là phải có ngay. Nếu thế thì nhiều công ty sẽ phải in ấn này, lấy chữ ký xác nhận rồi photocopy để phân phối đến tất cả các phòng ban phiên bản mới nhất. Khi sửa thì lại phải phát hành cái mới này, cái cũ thì thu về rồi hủy bỏ. Sẽ rất là tốn thời gian để làm việc đó. Nếu như công ty bạn có điều kiện mà triển khai hệ thống điện tử ấy, thời gian sẽ tiết kiệm hơn rất nhiều. Việc soạn thảo này, phê duyệt này, phân phối, duy trì cái mới nhất sẽ rất dễ dàng và nhanh gọn. Đấy là một ví dụ về tác dụng của các công cụ hỗ trợ ảnh hưởng như thế nào đến việc triển khai ISO 9001 của công ty bạn. Yếu tố thứ 6, cơ quan chứng nhận CB hoặc là cơ quan tư vấn. Thông thường ấy, để triển khai ISO 9001, các công ty thường liên hệ tới các cơ quan chứng nhận CB để muốn áp dụng và có chứng chỉ. Trước khi họ chứng nhận hoặc là cấp chứng chỉ cho công ty bạn, đương nhiên trong quá trình trước đó họ sẽ phải hỗ trợ công ty bạn triển khai ISO 9001 vào hệ thống rồi. Dĩ nhiên cái này là không miễn phí. Cho nên yếu tố thứ 6 ảnh hưởng tới thời gian áp dụng ISO 9001 sẽ phụ thuộc vào cơ quan CB. Năng lực của CB này tốt này, tư vấn nhiệt tình này, có kỹ năng, kiến thức về lĩnh vực của bạn thì sẽ giúp công việc triển khai ISO 9001 hiệu quả và tiết kiệm nguồn lực nhất. Nếu họ làm theo kiểu qua loa chỉ có thôi thì cảm giác ban đầu ấy bạn sẽ thấy thời gian có thể ngắn hơn, nhưng thực tế lại không hiệu quả gì, không mang lại một chút lợi ích gì cho hệ thống của bạn. Trong video này thì mình muốn nói đến việc triển khai thật, làm thật, chứ không phải làm chỉ để có cái chứng chỉ. Vì thế, hãy lựa chọn các CB uy tín, có nhiều kinh nghiệm và dịch vụ tốt, hỗ trợ nhiệt tình. Nếu như thế thì triển khai ISO 9001 sẽ hiệu quả và rút ngắn thời gian hơn. Mình ghi cơ quan chứng nhận CB hoặc là cơ quan tư vấn ở đây ấy, là khác nhau đấy nhá. Tại vì sao? Vì khi bạn chứng nhận ISO 9001, bạn sẽ phải chọn CB để chứng nhận. Trong quá trình làm việc, họ chỉ hỗ trợ cho các bạn được phần nào thôi. Muốn hỗ trợ thêm, bạn phải đầu tư thêm, mở thêm gói lớp đào tạo. Chữ CB này không được tư vấn cho bạn. Nếu bạn muốn tư vấn ấy, thì phải thuê CB khác. Đó là nguyên tắc và yêu cầu trong việc đánh giá chứng nhận rồi. Nói chung là tùy vào nguồn lực của công ty bạn mà chọn gói đào tạo và tư vấn sao cho phù hợp nhé. Yếu tố cuối cùng, thứ 7, sự ủng hộ và cam kết của lãnh đạo cao nhất. Mình nghĩ đây là thứ quan trọng nhất trong 7 yếu tố mình nói và chia sẻ trong video này. Nếu bạn có được sự ủng hộ, cam kết của cái lãnh đạo cao nhất ấy, như thế thì bạn đã chiến thắng 50% rồi. Bởi vì sao? Bạn cũng có thể hình dung ra được, lãnh đạo cao nhất ấy, ví dụ như tổng giám đốc chẳng hạn ấy, mà có sự chỉ đạo trực tiếp thì mọi thứ sẽ được giải quyết một cách rất nhanh chóng. Trong quá trình áp dụng triển khai ISO 9001, mình chắc chắn sẽ có rất nhiều vấn đề phát sinh mà ở cấp độ bạn ấy không thể giải quyết được, như là xung đột giữa các phòng ban này, quy trình làm việc không được tuân theo này, hồ sơ giấy tờ làm chỉ để đối phó này, đào tạo không tham gia đầy đủ này, kêu bận này bận kia này, đánh giá audit nội bộ thì không sắp xếp auditee phù hợp, trả lời chống đối. Nói chung là sẽ có rất nhiều vấn đề sẽ phát sinh trong hệ thống. Nếu như không có sự can thiệp này, sự ủng hộ cần thiết của các lãnh đạo cao nhất ấy, bạn sẽ không thể nào giải quyết được một cách trôi chảy và êm đềm. Như thế thì tiến độ và thời gian áp dụng ISO 9001 sẽ bị kéo dài, có lúc tưởng chừng như dừng lại vì bế tắc.
Không tự nhiên ISO 901 dành riêng hai điều khoản 5 và điều khoản 6, chủ yếu tập trung vào lãnh đạo cao nhất. Và còn ISO 9000 ấy cũng để lãnh đạo cấp cao ấy, là nguyên tắc thứ hai chỉ sau Customer Focus. Cho nên ấy, hãy làm chủ được yếu tố thứ 7 này, tức là có được sự ủng hộ và cam kết của lãnh đạo cao nhất trong việc triển khai ISO 901 thì tiến độ triển khai sẽ rút ngắn đi rất nhiều. Có trường hợp là lãnh đạo cao nhất giao việc triển khai ISO 901 cho bạn, yêu cầu bạn phải triển khai ISO 901 ở công ty thành công. Tự các bạn muốn làm gì thì làm, nhưng sau đó lãnh đạo không quan tâm gì nữa. Cái đấy thì không phải là sự ủng hộ và cam kết của lãnh đạo đấy nhá. Vậy là mình đã trình bày xong về 7 yếu tố ảnh hưởng tới tiến độ và thời gian áp dụng ISO 901 cho các bạn rồi. Nếu các bạn làm chủ được và kiểm soát được 7 yếu tố này thì việc triển khai và áp dụng ISO 901 sẽ rất nhanh mà cực kỳ hiệu quả. Mình sẽ làm các video chia sẻ sâu hơn về các yếu tố này ở các video sau. Hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nha. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye.